空间虫洞是以精妙的空间之力连，只有斗尊阶别的强者才能打造出联盟盟主的萧炎，其威名早已响彻整个家。完整版焚诀引来寒风的偷天，萧炎悍然出手，震撼全场。Không lâu sau, đoàn người lại tiếp tục di chuyển trên sa mạc rộng lớn. Bên trong một cái xe ngựa, Tiêu Viêm lúc này cũng đã tỉnh táo trở lại. Thế nhưng đang đi, đoàn người bất chợt lại gặp biến cố. Phía xa, hai đạo thân ảnh bất ngờ lao tới và đánh mạnh về phía đoàn người của Hàn gia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ bạo phát làm khói lửa tung bay mịt mù. Một vài chiếc xe ngựa bị kình phong đánh trúng cũng lật ngang. Thấy thế, mọi người nhanh chóng phòng bị. Không lâu sau, ở bên trong làn khói bụi kia, một thân ảnh trung niên chậm rãi đi ra. Nhìn đạo thân ảnh này, mọi người của Hàn gia giật mình. Họ nhận ra đây chính là người của Hồng gia, bởi vậy họ liền hô lớn kêu gọi phòng bị. Còn phía xa, thanh âm lão gia hỏa kia chậm rãi vang lên nói: "Hàn Tuyết tiểu thư, mời đi ra, hai người lão phu tới đây chính là vì ngươi." Nghe vậy, cửa xe từ từ mở ra, thân ảnh Hàn Tuyết lập tức phóng tới, thanh âm vang lên nói: "Không nghĩ tới, để bắt một tiểu nữ như ta lại có thể lay động tới Hồng Mộc, Hồng Liệt hai vị trưởng lão, thật đúng là vinh hạnh vô cùng. Không cần nói những lời nhảm nhí này, lão phu phụng mệnh hành sự, ngươi theo chúng ta đi." Nghe thế, Hàn Tuyết lạnh lùng đáp: "Nằm mơ." Lời nói vừa dứt, Hàn Tuyết trong mắt hàn quang chợt lóe, ngọc thủ nắm chặt, một thanh trường kiếm liền vung ra. Sau đó, cô nàng liền lao thẳng về phía đối thủ. Thế nhưng, ngay khi Hàn Tuyết khẽ động, một tên gia hỏa đã liền động thân. Bàn tay huyễn hóa, chỉ trong tích tắc, sắc xanh bao trùm, một đoàn dây leo mọc từ dưới mặt đất đã liền chui ra, quấn lấy tay của Hàn Tuyết. Chỉ trong tích tắc, sợi dây kia đã quấn quanh người nàng và giật ngược thân hình Hàn Tuyết về phía sau, khiến nàng ngã ngửa. Một tiếng hét thất thanh vang lên, Hàn Tuyết lộ rõ vẻ đau đớn, nét mặt hung dữ nhìn về phía hai tên gia hỏa ở phía trước. Thế nhưng, ngay khi Hàn Tuyết ngã nhào, phía xa, một lão gia hỏa khác đã liền phóng ra một đạo công kích về phía nữ nhân kia. Thế vậy, ánh mắt Hàn Tuyết lộ rõ vẻ sợ hãi. Thế nhưng, đúng vào lúc này, một cỗ kình lực đột nhiên từ đâu bay tới. Sau đó, cỗ kình lực ấy liền mạnh mẽ đánh tan đòn công kích tới từ tên kia, kình phong bắn ra còn chấn Hồng Liệt lui lại phía sau. Đột ngột xuất hiện biến cố làm cho tất cả mọi người đều kinh ngạc, mà Hàn Tuyết, cô ta ngẩn ra, đột nhiên quay đầu lại nhìn vào thùng xe Tiêu Viêm. Từ bên trong đó, một thanh âm chậm rãi vang lên nói: "Lấy lớn bức nhỏ, tu luyện đến tuổi này, ta hẳn đoán được, các ngươi chỉ khiến da mặt dày lên thôi." Nghe thế, Hồng Mộc cùng Hồng Liệt ánh mắt cẩn thận đảo qua xung quanh, chợt trầm giọng nói: "Đây là chuyện giữa Hồng gia cùng Hàn gia, xin hãy nể mặt Hồng gia ta một lần." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ nhếch miệng, sau đó cướp bộ chầm chậm bước ra, thân ảnh anh ấy cũng liền xuất hiện trước mắt mọi người. Chứng kiến Tiêu Viêm xuất hiện, mọi người không khỏi ngạc nhiên vô cùng. Còn Tiêu Viêm chậm rãi bước tới bên cạnh Hàn Tuyết, thanh âm vang lên nói: "Cô không sao chứ?" Nghe vậy, Hàn Tuyết đáp: "Quả nhiên là ngươi." Thấy thế, Tiêu Viêm lạnh lùng không đáp, chỉ lặng lặng nhìn đám người kia. Còn hai lão gia hỏa nhìn Tiêu Viêm, họ kinh ngạc nói: "Các hạ là phương người nào? Thật sự rất lạ mặt, chắc là lần đầu tiên đến Thiên Bắc Thành đúng không? Ta cho các ngươi cơ hội rời đi, những người nơi này ta tạm thời bảo hộ bọn họ." "Các hạ thực sự muốn đắc tội Hồng gia ta sao? Bằng vào hai người các ngươi còn chưa có tư cách trước mặt của ta bắt đi một người nào. Tiểu tử cuồng vọng, không phải vì ngươi đánh lén, làm sao có thể đánh lui lão phu?" Nghe vậy, Tiêu Viêm không hề để ý tới hai người này, quay đầu lại nhẹ giọng nói đối với đám người Hàn Tuyết nói: "Theo ta đi." Dứt lời, Tiêu Viêm liền hướng về phía xa kia, dẫn theo đoàn đội của Hàn gia lặng lẽ rời khỏi nơi này, mặc kệ người của Hồng gia. Thấy Tiêu Viêm hành động không coi mình ra gì, Hồng Mộc cùng Hồng Liệt cũng không chịu được nữa, thanh âm vang lên quát: "Lấy mạng bọn chúng!" Dứt lời, đám người Hồng gia liền cùng nhau lao lên đánh về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng, nét mặt Tiêu Viêm đã biến đổi, quay người lại giận dữ, dị hỏa trong lòng bàn tay bốc lên. Theo bàn tay nắm lại, một cỗ dao động vô hình nhanh chóng khuếch tán. Một lát sau, một ngụm máu tươi bỗng từ miệng đám người kia phun ra, giống như lúa mì vụ thu hoạch mà quỷ dị ngã xuống. Thế thế, hai người Hồng Mộc cùng Hồng Liệt động thủ, bọn họ liền phóng người đánh về phía Tiêu Viêm, hai gã đấu hoàng cứ thế lao tới. Sau đó trên tay họ, hai luồng đấu khí dung hợp lại, liền phóng tới người Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm chỉ nhếch miệng nói: "Đấu khí dung hợp thực không tệ, bất quá hỏa diễm đối với ta là vô dụng." Dứt lời, bàn tay đưa ra, chợt thanh sắc hỏa diễm giống như hỏa mãng đột ngột bắn đến. Hai cỗ công kích ầm ầm chạm vào nhau, nhưng mà hỏa diễm nóng cháy nhìn như khổng lồ kia liền nổ tung rồi liền tan biến. Tay áo vung lên, thanh sắc hỏa diễm trực tiếp bạo xuất như thiểm điện. Tiêu Viêm liền oanh kích trên lồng ngực đối thủ, đánh bay hai lão ta về phía sau. Thấy đối thủ quá mạnh, hai tên kia liền bảo nhau rút lui. Đáng tiếc, Tiêu Viêm lại không cho hắn đi dễ dàng như thế. Một đoàn hỏa diễm khuếch tán ra xung quanh. Sau đó, một cỗ hỏa diễm nồng đậm liền đánh tới người của hai tên kia và lấy mạng bọn chúng. Sau đó, bàn tay khẽ động, Tiêu Viêm liền đem thi thể hai tên này ném thẳng xuống mặt đất, nơi đám người Hàn gia đang đứng và nói họ tùy ý xử trí.
Thấy vậy, ánh mắt của tất cả mọi người hiện lên một sự sợ hãi. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại trong phủ của Hàn gia, đám người Hồng gia đã tới. Lần này, dẫn đầu đám người Hồng gia là một thiếu niên anh tuấn, trên tay hắn ta xuất hiện một quả cầu lôi điện. Sau một hồi lâu chờ đợi, người của Hàn gia dẫn đầu là Hàn Nguyệt cùng Hàn Tuyết cũng tới. Thấy thế, tên nam nhân kia liền quay đầu lại. Nhìn nhau, hai bên liền tỏ thái độ vô cùng khẩn trương, hiển nhiên là không ưa gì nhau. Lập tức, bọn họ liền đấu khẩu. Cuối cùng, cái tên thanh niên của Hồng gia kia chốt một câu xanh dở nói: hiện tại, Hàn gia đã từng cùng Hồng gia có một ít giao tình, ta có thể cấp cho Hàn gia một con đường. 3 ngày sau, trên Thiên Thạch Thai, tại nội thành, chỉ cần tìm ra người nào bên trong Hàn gia có khả năng đánh bại được ta. Hơn nữa, bất luận người kia có phải là người Hàn gia các người hay không, Hồng gia ta trong vòng 10 năm tất sẽ không tiếp tục tìm đám người các ngươi gây phiền toái nữa. Đương nhiên, nếu là thất bại, Hàn Tuyết, Hàn Nguyệt sẽ là người của ta, như thế nào? Trầm mặc trong đại sảnh kéo dài hồi lâu, rốt cục thì bị một đạo thanh âm trong trẻo nhưng lạnh lùng của Hàn Nguyệt đánh vỡ nói: tốt, Hàn gia ta tiếp nhận, bất quá nếu như thua, ta sẽ gả cho ngươi, nhưng muội muội của ta thì không được. Nghe thế, cái tên Hồng Thần đột nhiên ngẩng đầu, mục quang như liệt hỏa nhìn về phía Hàn Nguyệt. Một lát sau, cười to nói: được, cứ theo ý của ngươi. Trước hết, cứ cưới tỷ tỷ cũng được. Một khi đã như vậy, hôm nay Hồng Thần ta liền cáo từ. 3 ngày sau, chúng ta sẽ gặp lại. Dứt lời, hắn ta liền dẫn người của Hồng gia rời đi, nhìn đám người kia biến mất. Một lát sau, nam tử trung niên trong phòng mới than nhẹ một tiếng rồi nói: Nguyệt Nhi, người có nắm chắc không? Hàn Nguyệt Ngọc Thủ hơi có chút khẩn trương, khẽ hít một hơi, nói: không có, nhưng ngoại trừ như vậy ra, còn có những cách nào khác sao? Tại bên trong Thiên Bắc Thành này, không có mấy người trong cùng thế hệ với hắn có thể tiến vào đấu hoàng, cho nên cơ hồ là không có ai có thể đánh lại Hồng Thần. Bọn họ là muốn đẩy Hàn gia ta vào con đường tử lộ để ta phải thối lui, có như vậy mới có thể đạt được thời cơ. Ai nói thế, ta có người lựa chọn tốt hơn này. Dứt lời, Hàn Tuyết liền nói người gọi Tiêu Viêm tới. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện tại bên trong phòng, ôm quyền hướng về phía Hàn Nguyệt nói: Hàn Nguyệt học tỷ, cũng đã vài năm rồi chưa gặp lại. Tiêu Viêm, người tại sao lại ở nơi này? Chuyện này kể ra, e rằng có chút dài dòng. Nghe vậy, Hàn Tuyết ngạc nhiên hỏi: tỷ tỷ, người biết Tiêu Viêm tiên sinh sao? Tại học viện Già Nam, ta còn tính là học tỷ của hắn đấy. Nghe vậy, cha Hàn Nguyệt cười nói: nghe nói nội viện thu nhận đệ tử có chút nghiêm khắc, có thể đi vào trong đó. Nói vậy, vị tiểu huynh đệ này cũng là nhân Trung Long Phượng rồi. Nghe thế, Hàn Nguyệt vui vẻ nói: đâu chỉ là nhân Trung Long Phượng, hắn khi mới có thực lực đại đấu sư đã dám cùng cường giả đấu hoàng đối chiến. Mới đi vào nội viện không đến 1 năm, liền trực tiếp trở thành người đứng đầu trên cường bảng. Lấy sự gan dạ sáng suốt cùng thiên phú của hắn, tại bên trong nội viện tuyệt đối không ai sánh bằng. Hàn Nguyệt học tỷ quá khen, đây chẳng qua chỉ là nhờ vận may thôi. Người như thế nào cùng Tuyết Nhi ở cùng một chỗ vậy? Nghe vậy, Hàn Tuyết ở bên cạnh liền nhanh chóng kể lại mọi chuyện, đem chuyện từ ở Đại Mạc cho đến những chuyện phát sinh trên đường đại khái nói một lần. Cuối cùng, sau một hồi trò chuyện, mọi người liền quyết định Tiêu Viêm sẽ là người đại diện Hàn gia ra so tài cùng Hồng Thần. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở trên một cái thạch đài. Trước mặt anh ấy chính là Hồng Thần, đối thủ của mình. Sau vài lời võ mồm, hai người liền lao vào nhau đối chiến. Liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến này sẽ diễn ra gay cấn như thế nào? Theo dõi kênh vào sáng Chủ nhật hàng tuần để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.